sóng vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng hiệp thương. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết tường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân.
trao cho em chính cuộc đời. Cô là sông đầm mềm Lào,
ngày tê ô ô ngất ngây. Cô là xuân đầm miền Lào, miền Lào miền Lào miền Lào đi. Cô là xuân đầm miền Lào, miền Lào miền Lào. Cô là xuân đầm miền Lào, miền Lào miền Lào miền Lào đi. Cô là xuân đầm miền Lào, miền Lào miền Lào. Cô là xuân, cô là xuân, cô là xuân, cô là xuân. Cô là xuân đầm miền Lào, cô là xuân đầm miền Lào. Một đêm hoàn ca tuyệt vời, vì anh yêu em nên đã trao nụ hôn cho em nồng cháy. Nụ mầm bồ sao hay thế ô ô ngất ngây. Nụ say em trao chưa uống nên tình anh nghe thêm nuôi tiếc. Thời gian vừa sao nhanh qua nghe tình yêu ngọt ngào mặn nồng. Vì anh yêu em nên đã trao nụ hôn cho em nồng cháy. Nụ mầm bồ sao hay thế ô ô ngất ngây. Cô là xuân đầm miền Lào, miền Lào miền Lào miền Lào. Anh muốn suốt đêm say mê anh tình.
trọn đời mãi sau, mãi mãi là ngày hôm nay. Lần đầu quen em, anh đâu biết yêu em thật nhiều. Lần đầu quen anh, sao vòng tươi như đèn hoa, với bao màu xanh ngát hồn ta, chuyện em trôi vào niềm vui. Ôi, với hò quan ơi hò quan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, tiếng yên lành dưới mái chèo bay. Tiếng thành mình ta sâu hay đi người. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý, khán giả đã có câu nói rằng: yêu nhau thì mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Mà yêu nhau thì chẳng lại đường xa, đá vàng cũng quyết, phòng bà cũng liều. Nhưng mà được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của mỗi con người chúng ta đã được cuộc sống ban tặng. Và ngày hôm nay, chú rể Nguyễn Hiệp và cô dâu Hoàng Dung đã tìm được đến bến bờ hạnh phúc của riêng mình. Và kính thưa toàn thể quý vị khách quý, vào thời khắc này, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ra sân khấu hai vị đại diện trưởng đoàn hai bên gia đình để có đôi lời phát biểu trao dâu và nhận rể. Trân trọng kính mời. Xin được trân trọng vị đại diện quan viên họ nhà gái đứng bên cạnh cô dâu, vị đại diện quan viên họ nhà trai sẽ đứng bên cạnh chú rể. Và xin toàn thể hội hôn chúng ta cùng dành một tràng pháo vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để cùng chào mừng hai vị đại diện cho hai bên gia đình. Và vâng, kính thưa toàn thể quý vị, thật đúng là tình cha mẹ thì ân sâu nghĩa nặng, để sẽ biết bao biển dần núi non cao, để giải biết mấy gian lao, nuôi con khôn lớn vui nào vui hơn. Và lúc này đây, ban tổ chức của chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời một vị trưởng đoàn đại diện quan viên họ nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu chào dâu. Trân trọng kính mời bác. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông các bà, cô viên thưa bác của hai cháu, thưa toàn thể các bạn nam nữ trung niên của hai cháu, được phép nghỉ thuyền cho họ nhà gái kể từ giờ phút này. Cháu Dung thuộc về con cháu của các cụ con các bà, anh chị em của đứa nhà. Và cháu Hiệp tôi xin được nhận là con cháu của đứa nhà, em của cô chú nhà. Một lần nữa tôi không biết nói gì hơn, xin cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn bè năm đứng gần xa của con cháu đã bớt chút thời gian để về dự lễ thành nhờ hôn cho cháu hôm nay là cám ơn. Và xin kính chúc sức khỏe của toàn thể các cụ, các ông, các bà, bạn bè của cháu ông sức khỏe rồi nào. Xin cảm ơn. Và xin một tràng pháo vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị để cùng cảm ơn với lời phát biểu trao dâu của một vị đại diện quan viên họ nhà gái. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, thật đúng là hôm nay con bước sông đò, kính nhờ cha mẹ dặn dò đôi câu, mà tình thông ra thì như rượu kề bờ, bên chờ đón rể, bên chờ nhận dâu. Và ngay bây giờ chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu kính mời một vị đại diện quan viên họ nhà trai sẽ có đôi ba câu để đáp từ. Trân trọng kính mời bác. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông, các bà, hôm nay là ngày ngày tốt, được sự nhất trí của hai gia đình, được sự nhất trí của hai gia đình và hai cháu, hôm nay tôi đại diện cho họ nhà gái được lên phát biểu. Từ nay cháu Hiệp sẽ là rể của họ nhà gái, còn cháu Dung sẽ là dâu của
chính thức dâu của họ nhà gia chúng tôi. Cuối cùng tôi không biết nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà, bạn bè gần xa nam nữ của hai cháu. Cuối cùng tôi xin cảm ơn sự chân tình đón tiếp của họ nhà gái của ngày hôm nay. Và sự giảm báo vô tay thần lớn của toàn thể quý vị khách quý. Và vừa rồi quý vị chúng ta đã được lắng nghe hai ý kiến phát biểu đến từ hai phía đại diện hai bên gia đình. Và lúc này đây thì ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời hai bác trưởng đoàn và hai bên gia đình sẽ cùng tiến lên một bước để làm một cái lễ bắt tay gắn kết chặt tình thông gia hai nhà từ đây. Và xin được mời các nhà nhiếp ảnh gia, các nhà quay phim ta cùng ghi lại khoảnh khắc tuyệt vời này. Trân trọng cảm ơn rất nhiều và xin mời hai vị đại diện cho hai bên gia đình cùng trở vào bên trong nhà trong để dự tiệc trà tiệc trầu. Xin mời chú rể và cô dâu sẽ cùng vào trong nhà trong để làm lễ thắp hương bái yết gia tiên, bái yết tổ đường. Trân trọng kính mời. Hai trái tim hòa cùng nhịp đập, hai chúng ta chung một mái nhà. Là ngày hạnh phúc đang về bên ta. Từ trái tim đến trái tim, trăm nỗi vui cùng em tiếng cười. Ta nắm tay xin chào mọi người và tình yêu tới cho nhau một đời. Vui lên đi trong phút giây này, ca lên đi cho tình xanh mãi, đẹp đóa hoa hồng thơm ly rượu nồng. Cô dâu chia sẻ ngày hôm nay, Sùng Y Lăng. Một tràng pháo vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị.
Và vì thưa quý vị, hết sức tuyệt vời đúng không ạ? Và ngày hôm nay rất nhiều những ca khúc hay, ý nghĩa, những lời ca tiếng hát cũng như với những vũ điệu hết sức sôi động và hot nhất, hoành tráng, cồn cao nhất của năm 2017 do những vũ công nam, vũ công nữ của khán đài có viên hay họ đã gửi tặng tới đôi bạn cũng như gửi tặng tới toàn thể xin diện của quý vị. Trân trọng được cảm ơn rất nhiều. Và thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngay bây giờ xin mời toàn thể quý vị cùng tự nhiên dừng tiệc trà tiệc trầu. Và chúng ta lại một lần nữa đánh ánh mắt của mình về phía lễ đài tình yêu và dành một tràng pháo vỗ tay thật lớn, thật tâm nhiệt để cùng chào mừng xuyên diện trở lại của đôi tân nam và tân gia nhân, chú rể Nguyễn Hiệp và cô dâu Hoàng Dung. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời hai bạn cùng bước lên lễ đài tình yêu. Lúc này thì những tràng pháo vỗ tay của toàn thể quý vị đâu rồi ạ? Hãy cùng dành một tràng pháo tay thật lớn chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, bằng ngay bây giờ là sự hiện diện trở lại của đôi tân lang và tân gia nhân đôi sạng người đẹp nhất trong ngày đại hỷ hôm nay. Thật đúng là đẹp như bức song hỷ muôn màu hạnh phúc, như đóa hoa thơm để hợp ý lòng người. Còn ngày hôm nay đã có trầu rồi lại có câu, làm sao để cho đỏ cả môi mình môi ta. Và ngay bây giờ đây quý vị sẽ liên tục theo dõi và chứng kiến với những nghi lễ tiếp theo của đại lễ thành hôn ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể quý vị, và nghi lễ đầu tiên ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta cùng chú ý theo dõi. Xin được mời hai bạn sẽ cùng tay trong tay trao cho nhau kỷ vật tình yêu đánh dấu ngày trọng đại hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời. Lúc này thì xin mời đôi cô dâu và chú rể cùng tay trong tay mở hộp nhẫn và cùng quay xuống phía dưới để các nhà quay phim, các nhà nhiếp ảnh gia chúng ta sẽ cùng ghi lại khoảnh khắc tuyệt vời. Và xin mời cô dâu sẽ tay trong tay, vâng ạ, nâng hộp nhẫn quay về phía nhà nhiếp ảnh gia để chúng ta sẽ cùng ghi lại khoảnh khắc này. Vâng ạ, một tràng pháo vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị để cùng chào mừng hai chiếc nhẫn hết sức xinh xắn. Và ngay bây giờ xin mời chú rể lấy một chiếc nhẫn tuyệt vời nhất để lồng vào tay của cô dâu Hoàng Dung, là một người vợ yêu quý nhất trong cuộc đời của mình. Trân trọng kính mời. Kính thưa toàn thể quý vị, chúng ta đang được chứng kiến đôi yêu đương thực hiện nghi lễ chào nhẫn cưới. Và chính thức còn lại xin mời cô dâu Hoàng Dung sẽ lồng vào tay người chồng thân yêu của mình, đó chính là chú rể Nguyễn Hiệp trong ngày đại lễ hôm nay. Và kính thưa toàn thể quý vị khách quý, một cặp nhẫn xinh xắn không có điểm bắt đầu cũng như không có điểm kết thúc, và tượng trưng cho tình yêu của đôi bạn sẽ được trăm năm tình viên mãn, trở đời nghĩa phù thể. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, vừa rồi chúng ta đã cùng được chứng kiến với nghi lễ trao nhẫn cưới mà đôi tân nam và tân gia nhân đã dành cho nhau trong ngày đại hỷ này. Và ngay bây giờ trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị, các anh chị và các bạn, và ngay sau đây ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng chứng kiến đôi uyên ương sẽ trao cho nhau một cử chỉ yêu thương nồng thắm nhất trong ngày vui ngày hạnh phúc hôm nay. Đó chính là một nụ hôn nồng thắm nhất mà đôi cô dâu chú rể sẽ dành tặng cho nhau trên lễ đài tình yêu dưới sự chứng kiến của toàn thể quý vị. Quý vị đồng ý nhất trí thì một tràng pháo vỗ tay thật lớn lên ạ. Hôm nay ban tổ chức xin được phỏng vấn chú rể một chút. Chú rể cứ bình tĩnh để trả lời câu hỏi. Chú rể đã hôn cô dâu bao nhiêu lần rồi ạ? Là rất nhiều đúng không ạ? Vâng ạ, cao nguyên Mộc Châu có đầy nắng và đầy gió như thế ạ, thì một là một điều kiện rất là thuận lợi đúng không ạ? Và không biết là đôi bạn đã là thực hiện bao nhiêu lần rồi. Đúng lúc này cô dâu có sẵn sàng không ạ? Cô dâu căng thẳng quá, cười một cái thật tươi lên nào. Nhà cô dâu ở rất gần đây đúng không ạ? Nhà nàng ở cạnh nhà anh, cách hai cái rổ mồng tơi xanh dần đúng không ạ? Chỉ một bước là về đến nhà thôi, cô dâu cười tươi lên nào. Mời các nhà nhiếp ảnh gia ghi lại khoảnh khắc này và xin một tràng pháo vỗ tay thật lớn của toàn thể quý vị để chúng ta sẽ cùng đến với, vâng ạ, một cử chỉ yêu thương mà chú rể và cô dâu sẽ dành cho nhau. Thôi lúc này bây giờ mời hai bạn quay mặt vào nhau, bên phải bên trái. Xin mời hai bạn cùng tiến lên một chút được không ạ? Lúc này thì chúng ta sẽ cùng được chứng kiến một màn pháo môi tuyệt vời nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời hai bạn cùng tiến sát vào nhau một chút ạ. Và đề nghị cô dâu để hai tay của mình lên hai bờ vai vững chắc nhất của chú rể. Vâng, xin mời chú rể ôm eo cô dâu. Và bây giờ thì xin mời hai bạn cùng tiến vào nhau một nửa bước. Tiến vào nhau nửa bước đi ạ, cô dâu ơi mạnh dạn lên ạ. Cô dâu không mạnh dạn là có người đóng thế đúng không ạ? Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị khách quý, và ngay sau đây ban tổ chức chúng tôi cũng xin được bật mí với đôi cô dâu chú rể thế này ạ. Nếu mà đôi cô dâu chú rể hôn vào trán thì chắc chắn là đẻ toàn con trai đúng không ạ? Và chú rể hôn vào má cô dâu thì đẻ toàn con gái. Vì vậy nếu mà chú rể có một sự lựa chọn thông minh nhất là hôn vào môi cô dâu có cả trai lẫn gái luôn ạ. Sinh đôi sinh ba. Và chú rể và cô dâu đã sẵn sàng chưa ạ? Chúng ta cùng đếm ngược đúng không ạ? 3, 2, 1
nhạc tình đã tách lâu tuôn trào ngọt ngào như dòng suối. Anh yêu phút ban đầu, đèn nghiêng nghiêng dáng em sầu, trong mắt em buồn về mau. Em ơi có khi nào lần gặp thấy cho mai sau. Tiếng đàn gọi em ai, nhịp bước em thêm ngả lời, cùng điều buồn chơi vơi, đôi tâm hồn riêng thế giới. Mình diêu sát đi em, để nghe làn hơi cháy trong tim nồng nàn. Tiếc thương chi trời dòng thanh thang, vương vấn đề rồi một đời kiêu mang. Giờ mình có nhau rồi, đời đẹp vì tiếng em cười, vượt ngàn dù qua bể khơi, dắt diều cùng về căn nhà mới. Ta xây vách chung tình, nhiều trong gai có tay mình. Xin cảm ơn đời còn nhau, ghi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Phút ban đầu, đèn nghiêng nghiêng dáng em sầu, trong mắt em buồn về mau. Em ơi có khi nào lần gặp thấy cho mai sau. Tiếng đàn hoa em ai, nhịp bước em thêm lạ lời, cùng điều buồn chơi bơi, đôi tâm hồn riêng thế giới. Diêu sát đi em, đi nghe làn hơi cháy trong tim nồng nàn. Tiếc thương chi trời dòng thanh thang, vương vấn đề rồi một đời kiêu mang. Giờ mình có nhau rồi, đời đẹp vì tiếng em cười, vượt ngàn trùng qua bể khơi, dắt diều cùng về căn nhà mới. Xây vách chung tình, nhiều trong gai có tay mình. Xin cảm ơn đời còn nhau, khi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Xin cảm ơn đời còn nhau, khi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Xin cảm ơn đời còn nhau, khi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Của Xuân Hà Thu Đông, chim tung cánh loan tin mừng hạnh phúc, hoa hé cười đón lánh bình minh. Quý vị đã và đang được chứng kiến với một đám cưới có 102, một đám cưới văn minh văn hóa, một đám cưới mang đậm đà bản sắc dân tộc của làng quê Việt Nam diễn ra trên quê hương Quài Châu. Và ngay bây giờ, xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng thay đổi không khí, cùng đến với một sáng tác của nhạc sĩ Đức Trung, bài hát Gặp Nhau Giữa Rừng Mơ do những người làm chương trình biểu diễn. Xin mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc này. Còn chim gì mà hót vui vang cả cánh rừng, vui chân ta hùng xuống chờ, bước chân bay bay bên yêu rừng mơ. Tiếng bồ trắng rơi mắt
chân vui chân ta cùng xuống chờ hương chân bay bay bên yêu rừng xuống chờ xuống chờ ngại ngùng gì hỡi em xuống chờ với em chàng trai quê mùa về mà chẳng mua được gì trong lòng em những cô tư vi chào những người con gái có đồ cười đẹp quá em vui gì mà níu lo như đàn chim trời mây bay trên đỉnh núi xa mờ anh đi đây như bay bên tôi đầy thơ chúc mừng hai họ một nhà chúc mừng gió mưa thuận hòa đường đi tuy khó không xa đường về trong tiếng hoa đậm đà ngọn nhà nồng ngát hương hoa nay chim đã sơ lòng tình ta nên duyên vợ chồng từ đây xa phút long đong chàng về đã có kiếp mong chúc mừng hai họ một nhà chúc mừng gió mưa thuận hòa đường đi tuy khó đường về trong tiếng hoa ca chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà chúc chàng tình xuân đậm đà một nhà nồng ngát hương hoa nay chim đã sơ lòng tình ta nên duyên vợ chồng từ đây xa phút long đong chàng về đã có thiếp đây xa phút long đong chàng về đã có thiếp Hoo!
đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau trong đời, buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi. Niềm tin bên nhau, dầu tắt bên đông cùng cạn, hòa chung câu ca, xây đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai, đắp xây ngày mai. Phố đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời.